quý vị, trong sinh hoạt gia đình, quá trình làm việc tại cơ quan hay đang di chuyển ngoài đường, chúng ta có thể đối diện với vô vàn bất trắc có thể xảy ra đối với người thân, đồng nghiệp hay mọi người xung quanh. Vì vậy, cách xử trí trong những tình huống cấp bách này vô cùng quan trọng. Mấy ai biết rằng chúng ta có 4 phút vàng để kịp thời có thể cứu sống và hạn chế di chứng có thể xảy ra cho nạn nhân. Vậy 4 phút vàng đó là gì? Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu để có thể cứu mạng người thoát khỏi tay tử thần. Nếu nạn nhân không được cấp cứu ngừng tuần hoàn trong 4 phút vàng, não của người gặp nạn sẽ bị tổn thương nặng nề, rất khó hồi phục. Việc sơ cấp cứu cho bệnh nhân bị ngừng tuần hoàn do đột quỵ, tai nạn hay gặp các loại chấn thương như gãy xương, đuối nước, điện giật, say nắng, bỏng, ngạt khói sẽ có cách xử lý khác nhau. Tránh những lầm tưởng về sơ cấp cứu để không gây ra những hậu quả đáng tiếc. Khi mà chúng ta thấy nạn nhân bất tỉnh, còn thở, chúng ta thấy còn thở và chúng ta cho lăn nghiêng, thì nhiều người nói không được, không có lăn nghiêng được. Lăn nghiêng là ép tim rồi lăn nghiêng, không được, phải cho nằm ngửa ra cho họ thoải mái. Nhưng mà nằm ngửa thì nó sai, bởi vì khi nằm ngửa mà họ bất tỉnh đó, họ còn thở thì thứ nhất là có thể rũ mềm bên trong, cái lưỡi bên trong mình không có thấy, nó chắn đường thở. Hoặc nằm ngửa như thế này, các dịch chất bên trong, máu me nó có thể trào ra. Họ bất tỉnh, họ không có ngồi dậy để ói nôn ra được, nó có thể đi vào đường thở gây tắc thở. Cho nên người bất tỉnh còn thở chúng ta bắt buộc phải lăn nghiêng để cho dịch chất gì nó nghiêng một bên, nó xuống sàn. Hoặc là có nhiều trường hợp là thấy co giật xong mọi người cứ đè tay đè chân họ lại, phải nói lấy cái khăn rồi bạch miệng nhét ra, không có đúng đâu. 4 phút vàng đặc biệt quan trọng đối với những trường hợp ngưng thở, ngưng tim. Bởi vì chỉ cần người ta bị cái gì nặng liên quan đến đường thở, không thở được, thì trong vòng 4 phút mà mình không biết cách sơ cứu thì bắt đầu chết não. Mà như chúng ta biết là não đã chết là không có phục hồi lại được. Cho nên là 4 phút vàng cực kỳ quan trọng. Tư thế nằm nghiêng một bên để mở, duy trì đường thở, giúp nạn nhân tránh bị sặc nghẹt thở do chất nôn ói hoặc lưỡi rũ mềm chắn ngang đường thở. Đối với bệnh nhân có chấn thương cột sống cổ thì dùng biện pháp ấn hàm thay cho ngửa đầu nâng cằm để thông đường thở trong cấp cứu ngưng tuần hoàn, hạn chế tối đa việc dịch chuyển cột sống cổ của nạn nhân. Nếu không biết cách sơ cứu đúng cách này thì bệnh nhân đối mặt với nguy cơ chấn thương cột sống cổ nặng hơn và suy hô hấp nặng hơn nếu chấn thương chèn ép khí quản. Điều đáng nói, đối tượng thường bị hốc dị vật nhiều nhất lại là trẻ em, nên việc sơ cứu cần phải nhanh chóng và dứt khoát. Nếu không đúng cách, rất có thể trẻ sẽ tử vong. Cái trẻ sơ sinh á, cái cổ nó mềm, nó chưa có cứng như trẻ trên 1 tuổi. Cho nên trong quá trình làm ép tim, thổi ngạt, làm hóc thức ăn dị vật xử lý thì chúng ta đều phải duy trì mở đường thở trẻ ở mức trung. Vì cái đầu của trẻ sơ sinh nó to, nó rất là to so với tỷ lệ toàn thân của nó. Cho nên chúng ta phải luôn luôn mở đường thở ở mức trung. Và chúng ta luôn luôn phải duy trì để đảm bảo cái đường thở được mở. Còn chúng ta làm như người lớn là cái đầu gặt tới gặt luôn, nó đóng đường thở, đóng mở. Rồi khi chúng ta ép tim, chúng ta thổi ngạt, hơi thổi ngạt của chúng ta cũng phải nhỏ. Nếu không chúng ta thổi quá mạnh có thể làm tổn hại phổi của trẻ sơ sinh. Phổi nó là nhỏ. Đối với bà bầu cũng vậy. Ví dụ có những tư thế đặc biệt khi mà bất tỉnh, bà bầu bất tỉnh còn thở, chúng ta chỉ được nghiêng về một phía thôi. Đó là phía trái của bà bầu thôi. Còn đối với người bình thường thì chúng ta lăn nghiêng về phía nào cũng được. Bởi vì bà bầu nói chung với tất cả chúng ta, máu, huyết nó sẽ bơm xuống phía trái và bơm ngược lên phía phải. Và như vậy khi bà bầu có cái bụng bầu ở đây và chúng ta cho lăn về phía phải, nếu chúng ta không biết thì cái bào thai đó nó có thể chắn, làm cho cái mạch máu bơm ngược lên tim phổi, nó chắn lại làm nó bơm ngược lên rất là khó khăn. Và chúng ta biết bơm ngược lên tầng lúc nào nó cũng có, bơm ngược lên có. Cho nên đối với bà bầu, chúng ta tốt nhất là nghiêng về phía trái của bà bầu. Những ưu tiên và thứ tự xử lý các thương tích trong tình huống khẩn cấp sẽ là mở đường thở, làm hồi sinh tim phổi nếu nạn nhân ngưng thở, xử lý cầm máu, xử lý vết bỏng, các chỗ gãy, rạn nứt xương, xử lý các vết thương khác, các yếu tố liên quan đến sốc. Để cứu người và tránh những hiểu lầm sau này, cần tuân thủ những quy trình: xác định tình trạng nạn nhân, chụp nhanh tối thiểu 3 bức ảnh, quay video ngắn thể hiện toàn cảnh hiện trường, những người làm chứng, vết thương và thể trạng nạn nhân. Sau đó gọi 115 tống báo hiện trường, gọi 113 hoặc có thể nhờ người dân gọi công an khu vực, gọi người thân của người bị nạn. Sau đó phối hợp với người xung quanh tiến hành sơ cấp cứu cho nạn nhân. Để giảm các tai nạn tối đa, người dân cần sinh hoạt phù hợp và chế độ dinh dưỡng đúng cách. Sự cẩn trọng trong công việc, luôn trang bị thiết bị an toàn và luôn để mắt tới trẻ nhỏ để tránh đột quỵ, tai nạn nghề nghiệp, hốc dị vật, đuối nước, điện giật. Bên cạnh đó, việc học hỏi về sơ cấp cứu là việc đáng lưu tâm.